Đi. Đây này. Đây. Đây nhá. Thôi đi. Đi. Ở đây nhá. Đi nha. Đi. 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 Vô đây. Xin chào tất cả các bạn. Chào tất cả các bạn khán giả của kênh Mew Annie. Ngày hôm nay Annie và Kiki sẽ có một chuyến ra ngoại sinh tồn ở một vách đá mọi người ạ. Và mình rất là may mắn khi mà vách đá này có một khoảng trống đủ để cho Annie và Kiki ở lại. Ở đây hiện tại đang gió rất là to và mình nghĩ là khả năng tối nay sẽ mưa lớn. Mình không thể nào có mái ở trên vách đá này, nhưng mà mình hy vọng rằng là vách đá này có thể che mưa và chắn gió cho mình và Kiki. Kiki, đây là Kiki mọi người ạ. Kiki, Kiki có thích không? Có thích không? Giơ tay lên nào. Kiki giơ tay lên nào. Buổi tối ngày hôm nay mình và Kiki sẽ ở lại đây mọi người ạ. Ngày mai chúng mình sẽ tiếp tục di chuyển tiếp. Ở đây cũng rất là ấm.
Kiki béo, Kiki béo, béo phải không? Kiki béo phải không? Béo, béo. Anh đang nấu bữa tối cho anh và Kiki rồi nè. Annie và Kiki hiện tại đang chờ đợi bữa tối của mình mọi người ạ. À, Kiki đâu rồi? Kiki ơi. Kiki đây. Cậu ấy có vẻ rất là đói ấy. Khuôn mặt của cậu ấy giống như là đang giận mình mọi người ạ. Bởi vì quá lâu để chưa cho cậu ấy ăn bữa tối. Hôm nay Annie với cả Kiki sẽ ngủ lại đây. Thật may mắn quá, ở đây rất là ấm mọi người ạ. Mặc dù ngoài kia đang có gió bão rất là to, nhưng mà mình nghĩ là ở trong này sẽ không bị ảnh hưởng gì đâu. Rất là ấm áp và bình yên. Kiki. Bữa tối của Kiki với cả Annie, mình đang nướng thịt mọi người. Chắc là vẫn phải chờ khá lâu đấy. Kiki từ từ nhá, Kiki đợi nhá. Annie sẽ đi ra ngoài để có thể cho mọi người quan sát toàn cảnh nơi mà Annie với cả Kiki sẽ nghỉ lại vào buổi tối hôm nay nhé. Kiki đi không? Đi. Mọi người có thể thấy đây là khu vực phía kia. Địa điểm mà Annie đang cắm trại rất là cao. Đây là địa điểm mà tối nay Annie và Kiki sẽ nghỉ lại. Trong một vách đá này này, ấm áp lắm. Mặc dù thời tiết ở bên ngoài gió bão cũng mạnh, nhưng mà ở trong này Annie tin là sẽ không bị ảnh hưởng gì cả. Và Annie hy vọng là như thế. Kì. Đây mà. Đây nè. Kiki. Đây nè. Đây là trên này. Ăn đi. Ăn đi. Thấy không? Lấy đi nhá. Đây là trên này.
Đi đây này. Đi. Đi nào. Đi.